Genesis chapter 3. Sáng Thế Ký chương 3. The temptation and fall of man. Loài người bị cám dỗ và sa ngã. Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. Trong các loài thú đồng mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời đã tạo nên, rắn là loài quỷ quyệt hơn cả. And he said to the woman, Rắn nói với người nữ, Has God indeed said, You shall not eat of every tree of the garden? có thật Đức Chúa Trời đã dặn các người, không được ăn trái các cây trong vườn sao? And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden. Người nữ nói với con rắn, chúng tôi được ăn trái của các cây trong vườn. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, Nhưng về trái của cây trồng giữa vườn, Đức Chúa Trời đã phán, You shall not eat it, các con không được ăn, nor shall you touch it, cũng đừng đụng chạm đến trái cây ấy, lest you die. kẻo các con sẽ chết. Then the serpent said to the woman, Con rắn nói với người nữ, You will not surely die. các người chắc chắn không chết đâu, For God knows that, vì Đức Chúa Trời biết rằng, in the day you eat of it, your eyes will be opened, khi nào các người ăn trái cây đó thì mắt mở ra, and you will be like God, knowing good and evil. và các người sẽ giống Đức Chúa Trời, biết điều thiện và điều ác. So when the woman saw that the tree was good for food, Khi người nữ thấy trái của cây đó, bộ ăn ngon, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, lại đẹp mắt và quý vì làm cho mình khôn ngoan, she took of its fruit and ate. thì hái và ăn, She also gave to her husband with her, rồi trao cho chồng đang đứng bên cạnh. and he ate. Chồng cũng ăn nữa. Then the eyes of both of them were opened, Bấy giờ mắt cả hai người đều mở ra and they knew that they were naked. và nhận biết mình trần truồng. And they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Họ kết lá cây vả làm khố che thân. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Khi nghe tiếng Giê-hô-va Đức Chúa Trời đi trong vườn lúc chiều mát, And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Adam và vợ ẩn mình giữa các lùm cây trong vườn để tránh mặt Giê-hô-va Đức Chúa Trời. Then the Lord God called to Adam and said to him, Where are you? Giê-hô-va Đức Chúa Trời kêu Adam và hỏi, con ở đâu? So he said, Adam thưa, I heard your voice in the garden, nghe tiếng Chúa trong vườn, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. con sợ nên đi trốn vì con trần truồng. And he said, Đức Chúa Trời hỏi, Who told you that you were naked? ai đã chỉ cho con biết mình trần truồng? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat? Có phải con đã ăn trái cây mà ta ra lệnh cấm ăn đó không? Then the man said, Adam thưa, The woman whom you gave to be with me, người nữ mà Chúa đặt bên con, she gave me of the tree, đã cho con trái cây đó, and I ate. và con đã ăn rồi. And the Lord God said to the woman, Giê-hô-va Đức Chúa Trời hỏi người nữ, What is this you have done? con đã làm gì vậy? The woman said, Người nữ thưa, The serpent deceived me, and I ate. con rắn đã lừa dối con và con đã ăn rồi. The Lord God pronounces judgment. Đức Chúa Trời tuyên án. So the Lord God said to the serpent, Giê-hô-va Đức Chúa Trời của trách con rắn, Because you have done this, vì mày đã làm điều đó, you are cursed more than all cattle, and more than every beast of the field. nên trong tất cả các loài gia súc và thú đồng, chỉ có mày bị nguyền rủa. On your belly you shall go, Mày sẽ bò bằng bụng and you shall eat dust all the days of your life. và ăn bụi đất trọn đời. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. Ta sẽ làm cho mày và người nữ, dòng dõi mày và dòng dõi người nữ, thù nghịch nhau. He shall bruise your head, Người sẽ giày đạp đầu mày, and you shall bruise his heel. còn mày sẽ cắn gót chân người. To the woman he said, Ngài phán với người nữ, I will greatly multiply your sorrow in your conception.
Ta sẽ gia tăng nhiều nỗi nhọc nhằn khi con mang thai, In pain you shall bring forth children. và thêm nhiều đau đớn mỗi khi con sinh đẻ. Your desire shall be for your husband, Tuy nhiên, con vẫn ước muốn sống bên chồng, and he shall rule over you. và chồng sẽ cai trị con. Then to Adam he said, Ngài phán với Adam, Because you have heeded the voice of your wife, vì con đã nghe theo lời vợ, and have eaten from the tree of which I commanded you, saying, You shall not eat of it. ăn trái cây mà ta đã ra lệnh cấm ăn, Cursed is the ground for your sake. nên đất đai sẽ vì con mà bị nguyền rủa. In toil you shall eat of it all the days of your life. Con phải khổ nhọc suốt đời, mới có miếng ăn từ đất sinh ra. Both thorns and thistles it shall bring forth for you, Đất sẽ sinh gai góc và cây tật lê, and you shall eat the herb of the field. và con sẽ ăn rau cỏ ngoài đồng ruộng. In the sweat of your face you shall eat bread, Con phải làm đổ mồ hôi trán, mới có miếng ăn, till you return to the ground, cho đến ngày con trở về đất, for out of it you were taken. là nơi con từ đó mà ra. For dust you are, Vì con là cát bụi, and to dust you shall return. con sẽ trở về với cát bụi. And Adam called his wife's name Eve, Adam gọi vợ là Eva, because she was the mother of all living. vì bà là mẹ của cả loài người. Also for Adam and his wife the Lord God made tunics of skin and clothed them. Giê-hô-va Đức Chúa Trời lấy da thú, kết thành chiếc áo dài cho vợ chồng Adam, rồi mặc vào cho họ. Then the Lord God said, Giê-hô-va Đức Chúa Trời nghĩ, Behold, the man has become like one of us, to know good and evil. này, loài người đã trở nên một bậc như chúng ta, biết phân biệt điều thiện và điều ác. And now lest he put out his hand and take also of the tree of life and eat and live forever. Vậy bây giờ hãy coi chừng, kẻo loài người đưa tay hái trái cây sự sống mà ăn, và được sống đời đời chăng. Therefore the Lord God sent him out of the Garden of Eden to till the ground from which he was taken. Vì vậy, Giê-hô-va Đức Chúa Trời truyền cho loài người ra khỏi vườn Eden, để cày xới đất đai, là nơi con người từ đó mà ra. So he drove out the man, Ngài đuổi loài người ra khỏi vườn, and he placed cherubim at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword which turned every way. tại phía đông vườn Eden, Ngài đặt các cherubim với thanh gươm sáng chói, xoay mọi hướng, to guard the way to the tree of life. để canh giữ con đường đi đến cây sự sống.